Cô chào các con. Hôm nay, chúng ta cùng nhau lắng nghe câu chuyện cô bé quàng khăn đỏ nhé. Ngày xưa, trong một ngôi làng nhỏ yên bình nằm bên rìa khu rừng xanh thẳm, có một cô bé xinh xắn mà ai gặp cũng mến thương. Vì lúc nào cô cũng đội chiếc khăn choàng đỏ thắm do bà ngoại may tặng, nên mọi người đều trìu mến gọi cô là cô bé quàng khăn đỏ. Cô bé có đôi mắt trong veo như giọt sương, nụ cười tươi tắn như nắng mai, lúc nào cũng líu lo như chim chích chòe. Một buổi sáng đẹp trời, mẹ cô chuẩn bị một giỏ quà gồm bánh ngọt thơm phức và một chai sữa mới vắt, dặn con mang giỏ này đến cho bà ngoại nhé, bà đang ốm nên cần được chăm sóc. Nhớ đi đường thẳng, đừng la cà hái hoa hay nói chuyện với người lạ. Cô bé gật đầu lia lịa, vui vẻ nhận lời. Nhưng đôi mắt sáng rỡ của cô lại để lộ vẻ háo hức, như thể chuyến đi này là một cuộc phiêu lưu kỳ thú. Khi băng qua cánh rừng rợp bóng cây, tiếng chim hót líu lo, hương hoa thoang thoảng trong gió, cô bé quàng khăn đỏ cảm thấy mình như lạc vào một thế giới cổ tích. Đang mãi ngắm bướm bướm bay, cô bỗng gặp sói, một kẻ gian xảo nổi tiếng trong rừng. Nó nhếch mép cười, cố làm giọng hiền lành. Cháu gái xinh đẹp, cháu đi đâu thế này? Ngây thơ và lễ phép, cô đáp ngay. Cháu mang quà đến cho bà ngoại ở trong căn nhà nhỏ cuối rừng. Đôi mắt sói sáng lên, lấp lánh mưu mô. Nó nghĩ thầm, thật may mắn. Ta sẽ có cả bà lẫn cháu cho bữa tiệc hôm nay. Rồi sói giả vờ thân thiện, gợi ý. Sao cháu không hái vài bông hoa xinh đẹp bên đường để tặng bà nhỉ? Bà sẽ vui lắm đó. Cô bé nghe thấy thích thú, liền tung tăng chạy nhảy, lúi húi chọn hoa. Nhưng lúc ấy, sói phóng như tên bắn, chạy tắt đến nhà bà. Đến nơi, sói gõ cửa, giả giọng ngọt ngào. Bà ơi, cháu là khăn đỏ đây. Bà ngoại chưa kịp nhận ra sự khác lạ thì đã bị sói nuốt chửng. Sau đó, sói mặc áo ngủ của bà, chui vào chăn, trùm kín đầu, chỉ để lộ đôi mắt gian xảo. Một lát sau, cô bé quàng khăn đỏ bước vào, tay ôm giỏ hoa rực rỡ. Cô nhìn bà mà ngờ ngợ. Bà ơi, sao tai bà to thế? Để bà nghe cháu rõ hơn. Bà ơi, sao mắt bà to thế? Để bà nhìn cháu rõ hơn. Bà ơi, sao miệng bà to thế, mà trông đáng sợ quá? Để bà ăn cháu ngon lành hơn. Sói gầm lên, nhảy bổ ra, nuốt trọn cô bé đáng thương. Nhưng câu chuyện chưa dừng ở đó. Đúng lúc sói đang nằm khò khò vì no nê, bác thợ săn đi ngang nghe tiếng ngáy kỳ lạ liền bước vào. Thấy cảnh tượng, bác hiểu ngay và lập tức dùng dao mổ bụng sói, cứu được cả bà và cháu. Hai bà cháu còn hóm hỉnh nói với nhau. Ôi, may mà bác thợ săn đến kịp, nếu không thì bụng sói đã trở thành ngôi nhà chật chội nhất thế gian. Sau khi cứu được mọi người, bác thợ săn khâu bụng sói lại và bỏ đầy những hòn đá nặng. Khi sói tỉnh dậy, nó loạng choạng chạy vài bước rồi ngã lăn ra và không bao giờ làm hại ai nữa. Từ đó, cô bé quàng khăn đỏ rút ra một bài học quý giá, không nói chuyện với người lạ và luôn nghe lời mẹ dặn. Nhưng với tính cách hồn nhiên, cô vẫn tung tăng ca hát khắp làng, chỉ khác là không còn dám la cà trong rừng một mình nữa. Câu chuyện đến đây là hết rồi. Cô chúc các con chăm ngoan, học giỏi. Hẹn gặp lại các con ở những câu chuyện tiếp theo.